vì trong tình yêu anh chỉ muốn đâu cho vui hoặc thật lòng với ai. Người ta cũng nói con tim anh cần cô, anh không yêu một ai, anh vui chơi qua đời rằng bên người anh anh chỉ có mình tôi thôi. Đã yêu rồi Ngọc yêu các bạn rất là nhiều. Và trong năm mới thì Kim Ngọc hy vọng rằng là chúc cho tất cả